Nắng thì đèn vẫn đi, nắng quá thì nắng thì nhiều. Thế xe đi. Đi. Xe người ta. Đây. Đi cái xe này nắng lắm. Xe mui trần nắng tí. Mềm ngựa. Ngồi đây. Ngồi nghiêng. Đây. Ngồi thật đi chứ ngồi nghiêng ngã đấy. Anh không giặt chân trống à? Về Hà Nội nha. Đây. Rồi, lên đi. Ôi, quá. Trần thế còn đòi hỏi nữa.